Giữa lúc giao tranh ở Ukraine chứng kiến nhiều bước ngoặt khó lường, liệu chuyến thăm Nga của ông Tập Cận Bình có thể dẫn đến hậu thuẫn quân sự cho xung đột? Tình báo Ukraine nói gì về bằng chứng Trung Quốc cung cấp vũ khí cho Nga? Xuất hiện video Ukraine dùng UAV cảm tử hạ gục thần sấm Thor M2 của Nga. Nói về sức mạnh quân sự của Moscow, phi đội chiến đấu cơ Su-30 của Nga tập trận ném bom và tên lửa chiến thuật ở Baltic. Chuyên gia lý giải vì sao Mỹ cần khẩn trương đàm phán với Nga về Ukraine. Chuyển sang tình hình các khu vực khác, theo Nhà Trắng, Tổng thống Mỹ muốn đối thoại với Chủ tịch Trung Quốc. Mỹ-Philippines sắp tổ chức đàm phán an ninh 2+2 lần đầu sau gần 7 năm. Mỹ kêu gọi Trung Quốc không phản ứng mạnh với vụ quá cảnh Hoa Kỳ của bà Thái Anh Văn. Nhật Bản bổ sung tàu ngầm tàng hình mạnh mẽ tăng khả năng răn đe Trung Quốc. 2 máy bay ném bom mang tên lửa chiến lược Nga tuần tra trên biển Nhật Bản. Hungary tuyên bố sẽ phê chuẩn cho phép Phần Lan gia nhập NATO vào ngày 27 tháng 3. Đảo Greenland thuộc Đan Mạch lần đầu tiên có đại diện tại NATO. Hàn Quốc sẽ đưa Nhật Bản trở lại danh sách trắng thương mại. Tất cả sẽ gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang trở lại với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, một thông tin đang chiếm nhiều giấy mực của truyền thông thế giới hiện nay là chuyến thăm Nga của Chủ tịch Tập Cận Bình. Nói về quan hệ bằng hữu Nga-Trung thì trong những tuần gần đây, Washington đã nói rằng họ lo ngại Bắc Kinh có thể trang bị vũ khí cho Moscow. Trong khi đó, Tổng thống Ukraine cảnh báo kịch bản đó có thể dẫn đến Thế chiến thứ ba. Vậy theo giới chuyên gia, kịch bản này liệu có xảy ra? Mời quý vị theo dõi chương trình để tìm hiểu. Bất chấp những lo ngại trên, Bắc Kinh đã phủ nhận các kế hoạch gửi vũ khí cho Nga, trong khi các chuyên gia cũng cho rằng vì đất nước tỷ dân gửi vũ khí cho bằng hữu là điều khó xảy ra. Nhận định về vấn đề này, Yuji, nhà nghiên cứu cấp cao của chương trình châu Á-Thái Bình Dương tại Viện Nghiên cứu Chatham House ở London, cho biết phái đoàn đi theo ông Tập Cận Bình không có bất kỳ thành viên cấp cao nào từ Quân đội Giải phóng Nhân dân. Điều này có thể gửi một thông điệp rằng Bắc Kinh khó có thể cung cấp bất kỳ hỗ trợ quân sự trực tiếp nào cho Moscow. Robert Murat, Phó Giám đốc Viện Chính sách và Luật An ninh tại Đại học Syracuse, Mỹ cho biết, Trung Quốc dường như quan tâm đến việc đóng vai trò trung gian hòa giải cho các sáng kiến hòa bình liên quan đến Ukraine hơn là tăng cường hỗ trợ cho Nga. Cũng nói về khả năng Trung Quốc gửi vũ khí cho Nga, ngày 20 tháng 3, phát ngôn viên của tình báo quốc phòng Ukraine, ông Andriy Yusov, cho biết là nước này chưa có bằng chứng chứng tỏ điều này xảy ra. Hãng tin Ukrinform dẫn lời ông Yusov cho biết Nga đã mua máy bay không người lái hoặc các sản phẩm dân sự do Trung Quốc sản xuất có bán trên thị trường, với các vi mạch phù hợp cho mục đích quân sự. Tuy nhiên, viện trợ giữa hai nước vẫn chưa được xác nhận. Vị quan chức nói thêm thông tin về việc Trung Quốc cung cấp súng trường hoặc áo giáp cho Nga đang được kiểm tra, nhưng hiện không có bằng chứng về sự hợp tác đó. Politico ngày 16 tháng 3 đưa tin dữ liệu thương mại và hải quan từ tháng 6 đến tháng 12 năm 2022 cho thấy các công ty Trung Quốc đã xuất khẩu 1.000 súng trường tấn công và các thiết bị khác, chẳng hạn như bộ phận máy bay không người lái và áo giáp cho các thực thể của Nga. Tuyên bố của ông Yusov được đưa ra trong bối cảnh Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đang có chuyến thăm 3 ngày tới Nga. Là một tay chơi địa chính trị, Trung Quốc sẽ củng cố vị thế của mình trên lãnh thổ Nga, bảo vệ độc quyền lợi ích kinh tế và lợi ích quốc gia khác, còn Nga sẽ ngày càng phụ thuộc nhiều hơn vào những tay chơi khác. Phát ngôn viên của tình báo quốc phòng Ukraine phát biểu. Trong tháng qua, nhiều quan chức Mỹ đã thẳng thừng tuyên bố rằng Trung Quốc đang xem xét cung cấp vũ khí sát thương cho Nga. Nói với đài CNN, Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan cho rằng Trung Quốc phải trả giá thực sự nếu nước này đưa ra quyết định như vậy. Thưa quý vị, theo trang tin Defense Express, quân đội Ukraine tuyên bố đã sử dụng hiệu quả nhiều máy bay không người lái UAV tấn công Tram-2 khác nhau để hạ gục các khí tải Nga. Trong đó thì có hệ thống tên lửa phòng không thần sấm Thor M2 của Nga đã bị UAV tấn công. Đoạn video do một tình nguyện viên công bố cho biết trinh sát đã phát hiện hệ thống của Nga vào ngày 15 tháng 3 trên hướng Zaporizhia, miền nam Ukraine. Sau đó, trong khi giao tranh với hệ thống phòng không của Nga, Ukraine cũng phát hiện một hệ thống khác và gửi thêm một UAV xuất kích. Đáng chú ý, ước tính giá trị của một chiếc Thor M2 vào khoảng 25 triệu đô la. UAV cảm tử Tram-2 được phát triển bởi hai nhà sản xuất, Space System và Davido của Ukraine. Hệ thống UAV bao gồm bom, đạn bay lượn Tram-2, trạm điều khiển với phần mềm Terminal và UAV trinh sát PD-2 để theo dõi các Tram khi chúng tấn công mục tiêu. Nhiều khả năng cảnh quay mà chúng ta thấy trong video được quay bởi một UAV PD-2 như vậy. Trước đó, Defense Express cũng đã chia sẻ một đoạn video có cảnh UAV cảm tử bí ẩn đã tấn công một Thor M2 khác của Nga. Theo Eurasian Times, Thor M2 là phiên bản nâng cấp của hệ thống tên lửa phòng không tầm ngắn Thor M1 do công ty quốc phòng
Ahmad Antey của Nga thiết kế. Được giới thiệu vào năm 2007, hệ thống TOR-M2 được thiết kế để chống lại máy bay cánh cố định và máy bay cánh quay, UAV, tên lửa dẫn đường cùng các loại vũ khí chính xác khác. TOR-M2 được mệnh danh là thần sấm bách phát bách trúng của Nga. Liên quan đến sức mạnh quân sự của Nga, TASS dẫn nguồn tin từ văn phòng báo chí của hạm đội Baltic ngày 20 tháng 3 cho biết hơn 10 máy bay chiến đấu Su-30SM và Su-30SM2 tiên tiến xuất phát từ một trung đoàn hàng không hải quân của hạm đội Baltic Nga đã bắt đầu cuộc tập trận chiến thuật với các cuộc tấn công ném bom và tên lửa ở vùng Kaliningrad. Văn phòng báo chí cho hay trong các cuộc tập trận, các phi công đang tiêu diệt những mục tiêu quân sự quan trọng của kẻ thù như sở chỉ huy và khu tập trung binh lực, các cơ sở quân sự công nghiệp, đồng thời hỗ trợ hỏa lực cho các đơn vị của quân đoàn thuộc hạm đội Baltic. Trong quá trình hoàn thành các mục tiêu huấn luyện, các phi công cũng đang rèn luyện kỹ năng thực hiện các thao tác trên không, thực hiện trinh sát và tấn công mục tiêu bằng bom và súng máy. Văn phòng báo chí nêu rõ, nói chung phi hành đoàn của máy bay chiến đấu sẽ cần phải tấn công hơn 20 mục tiêu khác nhau, phóng tên lửa trên không và thả bom. Khoảng 10 máy bay và hơn 50 nhân viên bay và lực lượng hỗ trợ mặt đất đang tham gia cuộc tập trận. Có nhiều ưu điểm hơn so với Su-30SM. Chiến đấu cơ Su-30SM2 được trang bị các thiết bị hoàn toàn trong nước. Máy bay chiến đấu có các đặc tính hiệu suất cao nhờ bổ sung hệ thống tác chiến điện tử và hệ thống điều khiển radar với phạm vi phát hiện mục tiêu trên không mở rộng. Ngoài ra, Su-30SM2 được hiện đại hóa để sử dụng kho vũ khí lớn hơn, gồm các tên lửa không đối không và không đối đất tầm xa hơn để tấn công các mục tiêu trên không và trên mặt đất, bao gồm cả các mục tiêu radar và hải quân. Lô máy bay chiến đấu Su-30SM2 được nâng cấp đầu tiên đã đến hạm đội Baltic vào đầu năm 2022. Các máy bay chiến đấu Su-30SM cũng đang hoạt động trong trung đoàn hàng không hỗn hợp của hạm đội Baltic. Thưa quý vị, quan hệ Mỹ-Nga đã trở nên trắc trở hơn và rơi xuống mức thấp kỷ lục sau khi xung đột ở Ukraine nổ ra. Mỹ áp đặt hàng loạt biện pháp trừng phạt đối với Nga, trong khi không ngừng hỗ trợ quân sự, kinh tế và ngoại giao cho Kiev. Nói về mối quan hệ này trong bài báo với tổ chức tư vấn ngoại giao Reportable Statecraft, một chuyên gia Mỹ cho rằng chính quyền Tổng thống Joe Biden nên tăng tốc trong nỗ lực đàm phán với Nga về Ukraine. Theo George Beebe, giám đốc chiến lược lớn tại Viện Quincy có trụ sở tại Washington, có 3 yếu tố lớn cho thấy tại sao Hoa Kỳ nên làm điều đó. Ông tin rằng chúng sẽ định hình triển vọng cho cuộc xung đột ở Ukraine. Đầu tiên đối với chuyên gia đó là các diễn biến của chiến trường. Quân đội Nga đang tiến gần hơn tới việc bao vây Bakhmut, trong khi lực lượng Ukraine dường như sắp phải chịu thất bại đầu tiên kể từ mùa hè năm ngoái. Ông Beebe lưu ý, ông nói trận chiến này đang gây ra thiệt hại to lớn cho Ukraine. Theo chuyên gia, yếu tố thứ hai là chính sách đối nội của Mỹ. Theo ông, trong nhiều tháng, quan điểm của nội bộ nước Mỹ đang trở nên chia rẽ hơn về cuộc khủng hoảng. Mặc dù chính sách về Ukraine của Tổng thống Biden đã nhận được sự ủng hộ áp đảo của lưỡng đảng trong năm qua, nhưng chính sách đó có thể sẽ gây ra chia rẽ chính trị ngày càng sâu sắc trong lòng nước Mỹ. Chuyên gia Bibi coi Trung Quốc là nhân tố thứ ba mà theo ông đang bắt đầu hoạt động tích cực hơn. Ông cảnh báo rằng việc Bắc Kinh đóng vai trò trung gian hòa giải xung đột có thể thu hút sự chú ý của Kiev. Trước mùa hè năm nay, Ukraine có thể còn ít đòn bẩy thương lượng hơn khi vị thế chiến trường không tiến triển và niềm tin vào Mỹ bị xói mòn. Chuyên gia đánh giá về những lý do khác nhau, cả Ukraine và Nga đều có thể thấy Trung Quốc ngày càng hấp dẫn với tư cách là một nhà trung gian hòa giải tiềm năng, ngay cả khi hai nước đều chưa sẵn sàng cho những nhượng bộ đáng kể. Trong bài báo, ông Bibi cho biết vẫn chưa quá muộn để chính quyền ông Biden tìm cách thoát khỏi cái bẫy tiềm tàng này bằng cách tăng tốc đàm phán với Nga, mặc dù sự thật rằng cánh cửa cơ hội cho ngoại giao có nguy cơ bị thu hẹp, chuyên gia kết luận. Trong khi đó, thì nhiều người cũng hy vọng quan hệ Mỹ-Trung sẽ trở nên khởi sắc hơn. Đài CNN dẫn lời ông John Kirby, điều phối viên truyền thông chiến lược thuộc Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ cho hay, Tổng thống Joe Biden muốn đối thoại với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Theo Kirby, hiện chưa có kế hoạch được thiết lập giữa các nhà lãnh đạo Mỹ và Trung Quốc. Ông nói thêm rằng các quan chức Mỹ muốn đảm bảo rằng đó là thời điểm thích hợp. Ông nói điều quan trọng là chúng ta phải giữ cho những đường dây liên lạc đó cởi mở, đặc biệt là hiện nay khi căng thẳng đang ở mức cao. Tổng thống Biden và Chủ tịch Trung Quốc đã gặp gỡ hồi tháng 11 năm ngoái bên lề hội nghị thượng đỉnh G20 ở Bali, Indonesia. Đó là cuộc gặp trực tiếp đầu tiên giữa hai nhà lãnh đạo kể từ khi ông Biden nhậm chức. Vào thời điểm đó, chủ nhân Nhà Trắng nói với báo giới rằng ông cởi mở và thẳng thắn với người đồng cấp Trung Quốc về nhiều vấn đề mà Bắc Kinh và Washington bất đồng. Ông Kirby nói thêm, Mỹ muốn tái xếp lịch chuyến thăm tới Bắc Kinh của Ngoại trưởng Mỹ. Trước đó, chuyến thăm này đã bị hoãn vào tháng 2 sau sự cố một khinh khí cầu Trung Quốc xuất hiện trong không phận Mỹ. Cũng trong tháng trước, một quan chức Bộ Ngoại giao Mỹ thông báo Ngoại trưởng Blinken dự định sẽ tới Trung Quốc sớm nhất khi điều kiện cho phép, mặc dù vị này không nói rõ điều kiện là gì. Tiếp tục nói về Mỹ, thưa quý vị, Mỹ và Philippines sẽ tổ chức các cuộc đàm phán an ninh với sự tham gia của các quan chức ngoại giao và quốc phòng tại Washington vào tháng 4 sắp tới. Theo ABS-CBN của Philippines, đây là cuộc đàm phán 2+2 đầu tiên như vậy trong gần 7 năm.
Cụ thể, cuộc họp sẽ diễn ra vào ngày 11 tháng 4. Việc nối lại đối thoại cũng đã được xác nhận bởi một quan chức cấp cao của Philippines. Động thái là dấu hiệu mới nhất cho thấy chính phủ của Tổng thống Ferdinand Marcos mong muốn tăng cường liên minh với Mỹ trước sự quyết đoán ngày càng tăng của Trung Quốc. Các cuộc đàm phán 2+2 giữa hai nước đã không diễn ra dưới thời người cựu Tổng thống Rodrigo Duterte, vốn được coi là có lập trường mềm mỏng hơn với Trung Quốc. Ngoài ra, từ ngày 11 tháng 4, Mỹ và Philippines sẽ khởi động cuộc tập trận quân sự thường niên Balikatan, cuộc tập trận lớn nhất từ trước đến nay với tổng số hơn 17.000 binh sĩ. Ngoài hai nước, Úc cũng lần đầu tiên tham gia tập trận. Philippines và Mỹ đã đồng ý với thỏa thuận hợp tác quốc phòng nâng cao vào năm 2014. Đây là phần bổ sung cho thỏa thuận lực lượng thăm viếng giữa hai nước, cho phép Washington xây dựng các cơ sở và bố trí tài sản tại các căn cứ quân sự quan trọng của Philippines. Thưa quý vị, vấn đề đảo Đài Loan luôn là yếu tố khiến quan hệ căng thẳng giữa Mỹ Trung khó hạ nhiệt. Mới đây, hai ông lớn tiếp tục bất đồng về câu chuyện lãnh đạo hòn đảo dừng chân ở Hoa Kỳ trong những tuần tới khi trên đường đến thăm Trung Mỹ. Bất chấp Bắc Kinh phản đối, Washington vẫn khẳng định đó là thông lệ. Trung Quốc không nên viện cớ gây thêm áp lực lên Đài Loan. Reuters hôm 21 tháng 3 đưa tin nhà lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn có kế hoạch quá cảnh New York và Los Angeles trên đường đến Trung Mỹ. Một số nguồn tin của Reuters lại cho biết, Chủ tịch Hạ viện Hoa Kỳ Kevin McCarthy dự kiến hội đàm với bà Thái khi bà dừng chân ở California. Trung Quốc tuyên bố Đài Loan là lãnh thổ không thể tách rời của mình và bày tỏ quan ngại sâu sắc với kế hoạch quá cảnh Hoa Kỳ của bà Thái Anh Văn. Trong cuộc họp báo hôm 20 tháng 3, một quan chức cấp cao Mỹ cho biết, từ trước đến nay, mọi lãnh đạo Đài Loan đều quá cảnh ở Mỹ. Bà Thái cũng đã 6 lần làm như vậy từ khi nhậm chức vào năm 2016, lần gần nhất vào năm 2019. Trong những lần đó, bà Thái Anh Văn đều gặp các thành viên của Quốc hội Mỹ. Quan chức này nói, chúng tôi không thấy có lý do gì để Bắc Kinh phản ứng mạnh với lần dừng chân sắp tới của người đứng đầu Đài Loan. Điều này vốn phù hợp với chính sách lâu dài của Mỹ. Nó không nên là nguyên nhân thúc đẩy Trung Quốc tăng động thái răn đe quanh eo biển Đài Loan. Quan chức này cho biết Washington đã thông báo với Bắc Kinh rằng việc bà Thái quá cảnh ở Mỹ sắp tới là phù hợp với tiền lệ. Bên cạnh đó, vị quan chức cho biết Tổng thống Mỹ Joe Biden hy vọng sớm có cuộc thảo luận với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Ngoại trưởng Antony Blinken cũng muốn lên kế hoạch thăm Bắc Kinh sau khi chuyến đi bị hoãn do vụ khinh khí cầu nghi là do thám của Trung Quốc bay qua lãnh thổ Mỹ. Chúng tôi kêu gọi Trung Quốc giữ các kênh liên lạc cởi mở, vị quan chức nói. Theo Reuters, cuộc gặp dự kiến tại Mỹ giữa bà Thái Anh Văn và Chủ tịch Hạ viện Hoa Kỳ McCarthy có thể là một biện pháp thay thế cho kế hoạch đến thăm Đài Loan đầy nhạy cảm của ông McCarthy. Hồi tháng 8 năm ngoái, Chủ tịch Hạ viện Mỹ khi đó là bà Nancy Pelosi đã đến Đài Loan. Trung Quốc đã tập trận quân sự rầm rộ quanh hòn đảo để nêu thông điệp phản đối. Đài Loan là vấn đề lãnh thổ nhạy cảm nhất của Trung Quốc và gây nhiều tranh cãi ở Mỹ. Washington duy trì quan hệ không chính thức với hòn đảo, nhưng luật pháp Mỹ yêu cầu nước này hỗ trợ Đài Loan tăng cường năng lực tự vệ. Trung Quốc tin rằng Hoa Kỳ hành động khiêu khích thông đồng với Đài Loan và ủng hộ những người ly khai trên hòn đảo. Chính quyền Đài Loan nói rằng chỉ có 23 triệu dân của hòn đảo mới có thể quyết định tương lai của họ. Một diễn biến đáng chú ý khác liên quan đến đảo Đài Loan. Thưa quý vị, Bộ trưởng Giáo dục Đức Bettina Stark-Watzinger đã đến thăm hòn đảo và Trung Quốc tuyên bố chủ quyền vào hôm 21 tháng 3. Reuters cho biết đây là lần đầu tiên trong vòng 26 năm một bộ trưởng của Berlin có động thái tăng cường quan hệ với Đài Loan. Trong một cuộc họp báo với Hội đồng Khoa học và Công nghệ Đài Bắc, bà Stark-Watzinger cho biết nỗ lực hợp tác với Đài Loan chủ yếu tập trung vào chất bán dẫn, nghiên cứu và phát triển hydro, cũng như thúc đẩy trao đổi lao động lành nghề. Reuters đánh giá chuyến thăm của Bộ trưởng Giáo dục Đức nhạy cảm về mặt chính trị, nhất là giữa lúc Berlin đang xem xét lại mối quan hệ thân thiết với Bắc Kinh trước đây. Chính phủ Đức được bầu vào năm 2021 đang phát triển một chiến lược mới về Trung Quốc nhằm giảm sự phụ thuộc vào siêu cường kinh tế châu Á. Tuy nhiên, phát biểu trước báo giới hôm 21 tháng 3, bà Stark-Watzinger nhấn mạnh chuyến thăm của bà không thể hiện chính sách tiếp cận ngoại giao của Đức với Trung Quốc. Bắc Kinh đã tuyên bố Đài Loan là tỉnh ly khai chờ ngày thống nhất của mình và không loại trừ khả năng thu hồi hòn đảo bằng vũ lực. Thời gian qua, Trung Quốc đã tăng cường tạo sức ép quân sự, chính trị và kinh tế lên hòn đảo. Nikkei Asia hôm 21 tháng 3 cho biết là Nhật Bản đang âm thầm nâng cấp hạm đội tàu ngầm của mình bằng cách bổ sung một số tàu ngầm tàng hình mạnh mẽ nhất thế giới trong nỗ lực đảm bảo khả năng răn đe trước Trung Quốc. Hôm 20 tháng 3, Bộ Quốc phòng Nhật Bản đã nhận tàu ngầm mới nhất có tên là Hakuge từ tập đoàn công nghiệp nặng Kawasaki. Đây là con tàu thứ hai trong số các tàu ngầm chạy bằng diesel điện thuộc lớp Taikei mới và được trang bị pin lithium-ion, cho phép nó hoạt động dưới nước lâu hơn. Được biết, tàu ngầm diesel điện hoạt động rất linh hoạt nhờ công nghệ 2 động cơ. Nó sạc pin khi chạy bằng động cơ diesel và chuyển sang dùng pin khi ở sâu dưới nước. Khi chạy bằng pin, động cơ hầu như không hoạt động. Không giống như tàu ngầm hạt nhân, vốn không thể tắt lò phản ứng. Theo Nikkei Asia, năng lực tàng hình cùng khả năng giảm tiếng ồn khi hoạt động dưới nước giúp tàu ngầm Nhật Bản có lợi thế hơn Trung Quốc.
Đề cập đến cuộc xung đột tiềm tàng ở eo biển Đài Loan, các nhà phân tích của Mỹ đã kêu gọi Tokyo triển khai tàu ngầm của mình, bảo vệ các khu vực quan trọng, phục kích tàu ngầm Trung Quốc ở biển Hoa Đông và biển Nhật Bản khi chúng tìm cách tiến vào Thái Bình Dương. Hạn chế quyền tự do di chuyển của tàu Trung Quốc vốn được cho là một trong những cách chính mà Tokyo có thể hỗ trợ quân đội Hoa Kỳ khi xảy ra tình huống bất ngờ ở Thái Bình Dương. Theo Nikkei Asia, Nhật Bản là quốc gia duy nhất lắp pin lithium-ion cho tàu ngầm. Hiện tại có 4 tàu ngầm của Nhật Bản, bao gồm 2 chiếc thuộc lớp Taikei và 2 chiếc thuộc lớp Soryu có pin lithium-ion trong buồng máy. Nhà cung cấp pin GS Yuasa có trụ sở tại Kyoto cho biết pin lithium-ion sạc lại nhanh hơn pin axit chì, tăng tốc độ xả pin và có nguồn năng lượng cao hơn. Tất cả đều góp phần tăng khả năng tàng hình và kéo dài thời gian tàu hoạt động dưới nước. Thân của tàu Hakuge được trang bị thép cường độ cao nên chịu được áp lực lớn, cho phép tàu hoạt động ở vùng nước sâu hơn. Tổng chi phí sản xuất Hakuge vào khoảng 72 tỷ yên, tương đương 550 triệu đô la Mỹ. Hakuge sẽ gia nhập căn cứ Kure của lực lượng phòng vệ hàng hải Nhật Bản ở tỉnh Hiroshima. Nó thay thế cho tàu Oyashio từng dẫn đầu hạm đội lớp Oyashio nhưng đã ngừng hoạt động vào đầu tháng này sau 25 năm phục vụ. Thưa quý vị, 2 máy bay ném bom mang tên lửa chiến lược Tupolev Tu-95MS của Nga đã tiến hành một cuộc tuần tra trên không ở vùng biển quốc tế của biển Nhật Bản. Bộ Quốc phòng Nga ngày 21 tháng 3 cho biết theo TASS. Cụ thể, Bộ Quốc phòng Nga thông báo rằng 2 oanh tạc cơ mang tên lửa chiến lược Tu-95MS của hàng không tầm xa đã thực hiện chuyến bay theo lịch trình kéo dài hơn 7 giờ. Bộ này cho biết các máy bay Su-30SM và Su-35S từ lực lượng phòng không và không quân của quân khu miền Đông đã hỗ trợ cho các máy bay ném bom chiến lược của Nga. Theo TASS, các máy bay tầm xa của Nga thường xuyên thực hiện các chuyến bay trên vùng biển quốc tế ở Bắc Cực, Bắc Đại Tây Dương, Biển Đen và Biển Baltic cũng như Thái Bình Dương. Máy bay của lực lượng hàng không vũ trụ Nga thực hiện tất cả các chuyến bay tuân thủ nghiêm ngặt các quy định quốc tế về sử dụng không phận, Bộ Quốc phòng nhấn mạnh. Liên quan nỗ lực kết nạp thành viên mới của NATO, TASS hôm 21 tháng 3 dẫn lời Ngoại trưởng Hungary Peter Szijjártó cho biết là ông đã đảm bảo với người đồng cấp Phần Lan Pekka Haavisto rằng Quốc hội Hungary sẽ phê chuẩn cho phép quốc gia Bắc Âu này gia nhập NATO trong cuộc bỏ phiếu vào ngày 27 tháng 3 tới. Sau cuộc họp các bộ trưởng ngoại giao EU tại Bruxelles hôm 20 tháng 3, Ngoại trưởng Hungary Peter Szijjártó đã đăng trên Facebook nội dung xác nhận Budapest sẽ mở đường để Helsinki gia nhập Liên minh quân sự phương Tây. Cụ thể, ông Szijjártó viết, hôm nay tôi đã cam kết với Ngoại trưởng Phần Lan Pekka Haavisto rằng Quốc hội Hungary sẽ bỏ phiếu vào ngày 27 tháng 3 tới để phê chuẩn việc Helsinki gia nhập NATO. Tuy nhiên, ông không đề cập đến Thụy Điển, quốc gia Bắc Âu cũng nộp đơn xin gia nhập NATO cùng lúc với Phần Lan. Trang web của NATO cho biết Tổng thư ký Jens Stoltenberg đã chào đón Ngoại trưởng Pekka Haavisto và Bộ trưởng Quốc phòng Phần Lan Erkki Käkkönen tới trụ sở Liên minh vào ngày 20 tháng 3 để đàm phán về tiến trình trở thành thành viên Liên minh. Ông Stoltenberg đã hoan nghênh thông báo phê chuẩn tư cách thành viên của Phần Lan từ Hungary. Nhà lãnh đạo nói, chúng tôi hoan nghênh tiến trình hoàn thành phê chuẩn tư cách thành viên của Phần Lan. NATO sẽ tiếp tục cố gắng, mục tiêu hàng đầu là đảm bảo rằng Thụy Điển cũng sẽ trở thành thành viên Liên minh trong tương lai gần. Tổng thư ký nói thêm, lãnh đạo Nga Vladimir Putin đã tấn công Ukraine với mục tiêu là ngăn NATO mở rộng ở châu Âu. Tuy nhiên, kết quả hoàn toàn ngược lại. Hành động của ông ấy thúc đẩy nhiều nước ở châu Âu muốn gia nhập NATO hơn. Thưa quý vị, theo Sputnik, trong những năm gần đây, Bắc Cực một lần nữa trở thành một trong những ưu tiên hàng đầu của Mỹ và NATO. Mới đây, Greenland, vùng lãnh thổ tự trị của Đan Mạch, đã có động thái đáng chú ý, củng cố hơn nữa sức ảnh hưởng của Liên minh quân sự phương Tây, giữa lúc Trung Nga cũng tăng cường sự hiện diện ở cực Bắc trái đất. Cụ thể ra sao thì xin mời quý vị tiếp tục theo dõi. Theo Sputnik, mới đây, chính quyền của hòn đảo Greenland và Bộ Ngoại giao Đan Mạch đã đồng ý cử một nhà ngoại giao đến NATO, trở thành đại diện đầu tiên của lãnh thổ tự trị xa xôi tại trụ sở của Liên minh quân sự phương Tây. Hãng tin Sputnik hôm 21 tháng 3 cho biết, cơ quan ngoại giao của Greenland nhấn mạnh, điều quan trọng là Greenland phải tăng cường sự hiểu biết về chính sách an ninh của NATO ở vùng High North. Đổi lại, NATO cũng cần hiểu rõ về các điều kiện đặc thù trong khu vực, cũng như giá trị lợi ích và ưu tiên của Greenland. Người đứng đầu cơ quan ngoại giao hòn đảo Vivian Montfort nhấn mạnh. Bà Linda Skipter-Leonard, người có 25 năm kinh nghiệm làm việc trong chính quyền Greenland, đã được cử đảm nhận vai trò đại diện thường trực đầu tiên của hòn đảo tại trụ sở NATO ở Bruxelles. Được biết, Greenland là lãnh thổ tự trị của Đan Mạch, nằm ở vùng xa xôi tận Bắc Cực. Nơi này đang được Mỹ và NATO đặc biệt quan tâm. Giữa lúc Liên minh quân sự phương Tây tìm cách gia tăng hoạt động quân sự trong khu vực, Hoa Kỳ đã mở một cơ quan đại diện ngoại giao ở thủ phủ Greenland và mong muốn khai thác khoáng chất quý hiếm tại đây.
Hồi năm 2019, Tổng thống Mỹ khi đó là ông Donald Trump từng gây sốc khi ngỏ lời mua Greenland nhưng nhận về sự lạnh nhạt của Đan Mạch. Mặt khác, trong những năm gần đây, Bắc Cực đã trở thành mối quan tâm hàng đầu trong chương trình nghị sự về an ninh và quốc phòng của Mỹ, do nơi đây có thể trở thành sàn đấu của nhiều cường quốc trên thế giới. Đặc biệt là khi biến đổi khí hậu khiến các khối băng tan ra, lộ ra lượng khoáng sản đắt giá. Thời gian qua, Trung Quốc và Nga cũng đã rót nhiều khoản đầu tư quân sự khổng lồ vào khu vực. Chuyển sang một số tin tức kinh tế xã hội nổi bật. Thưa quý vị, theo Reuters, Liên Hợp Quốc mới đây đã kêu gọi các nước có hành động quyết liệt hơn nhằm chống biến đổi khí hậu thông qua ý chí chính trị. Thông điệp được đưa ra sau đánh giá mới nhất từ các nhà khoa học cho rằng thế giới không còn nhiều thời gian để giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu. Cụ thể, sau báo cáo của Ủy ban Liên Chính phủ về biến đổi khí hậu IPCC, thư ký điều hành Công ước Khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu Shaman Stian cho rằng vẫn còn cơ hội để hành động. Thông qua báo cáo, chúng ta nhận biết rằng thời gian để hành động cho các vấn đề khí hậu sắp cạn kiệt. Tuy nhiên, chúng ta vẫn còn nhiều giải pháp và một cơ hội. Đó là cơ hội để đưa ra những quyết định mạnh mẽ tại hội nghị COP28 vào cuối năm nay. Ông Stian nói, đồng thời nêu cụ thể đó là giải pháp gì, cần phải thực hiện khi nào và bởi ai. Ông Stian đang tham dự hội nghị khí hậu Copenhagen do Đan Mạch chủ trì, với sự tham dự của các bộ trưởng khí hậu và đại diện cấp cao của các quốc gia nhằm đánh giá những hành động và tiến độ đối với các cam kết về khí hậu. Điều còn thiếu hiện nay là ý chí chính trị, một khả năng để tham gia và thực hiện các quy định đã đặt ra, ông Stian nói. Trước đó, báo cáo tổng hợp của IPCC đã tóm tắt kết quả từ 3 đánh giá của chuyên gia được công bố từ năm 2021 đến năm 2022 về khoa học vật lý, tác động và giảm thiểu biến đổi khí hậu. Báo cáo tóm tắt dài 37 trang được chắt lọc từ hàng nghìn trang đánh giá sau một tuần xem xét ở Interlaken, Thụy Sĩ. Theo Reuters, bài báo cáo được đưa ra nhằm cung cấp cho các nhà hoạch định chính sách một cái nhìn cụ thể để có thể xem xét các hành động tiếp theo trong kế hoạch cắt giảm lượng khí thải trong tương lai. Bài báo cáo này cũng sẽ đóng vai trò như một tài liệu hướng dẫn cho một cuộc kiểm kê về biến đổi khí hậu toàn cầu dự kiến sẽ diễn ra trong năm nay. Trong đó, các quốc gia sẽ đánh giá tiến độ cũng như cập nhật các cam kết về khí hậu vào năm 2025 theo thỏa thuận Paris 2015. Báo cáo của IPCC chỉ ra rằng toàn cầu cần phải giảm một nửa lượng khí thải hiện nay vào giữa những năm 2030 nếu thế giới muốn duy trì giới hạn sự nóng lên ở mức 1,5 độ C so với mức thời kỳ tiền công nghiệp, một mục tiêu chính được nêu rõ trong Hiệp định Paris. Theo Reuters, Mỹ đã xác định rằng các bên trong cuộc xung đột ở Ethiopia đều phạm tội ác chiến tranh. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken ngày 20 tháng 3 cho biết đó là các thành viên của lực lượng phòng vệ quốc gia Ethiopia, lực lượng phòng vệ Eritrea, lực lượng mặt trận giải phóng nhân dân Tigray và lực lượng Amhara. Trong đó, theo Ngoại trưởng Mỹ, các thành viên của lực lượng Amhara đã phạm tội chống lại loài người, là trục xuất và thực hiện các hành vi thanh trừng sắc tộc thông qua việc họ đối xử với người Tigray. Tuyên bố trên được đưa ra sau chuyến công du tới Ethiopia của nhà ngoại giao hàng đầu nước Mỹ hồi tuần trước. Tại đây, ông đã ca ngợi sự tiến bộ trong việc thực hiện thỏa thuận hòa bình của quốc gia châu Phi. Chính phủ Ethiopia và các lực lượng từ Tigray đã ký một lệnh ngừng bắn vào tháng 11 năm ngoái, chấm dứt cuộc xung đột vốn khiến cho hàng chục ngàn người thiệt mạng, hàng trăm ngàn người phải đối mặt với nạn đói, hàng triệu người phải di rời. Reuters dẫn lời Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol ngày 21 tháng 3 cho biết ông sẽ ra lệnh cho các quan chức bắt đầu thủ tục đưa Nhật Bản trở lại danh sách trắng, bao gồm những quốc gia được hưởng ưu đãi trong đơn giản thủ tục xuất khẩu. Động thái được đưa ra sau khi diễn ra hội nghị thượng đỉnh Nhật-Hàn vào tuần trước. Theo Reuters, Tổng thống Yoon đã công bố quyết định này tại một cuộc họp nội các, đồng thời nói rằng hai nước nên nỗ lực loại bỏ các rào cản để phát triển quan hệ song phương. Tôi sẽ yêu cầu Bộ trưởng Thương mại Hàn Quốc ngay hôm nay bắt đầu các thủ tục pháp lý cần thiết để đưa Nhật Bản trở lại danh sách trắng. Tôi chắc chắn Nhật Bản sẽ có động thái tương ứng nếu Hàn Quốc dỡ bỏ các rào cản trước. Reuters dẫn lời nhà lãnh đạo Hàn Quốc cho hay, năm 2019, Nhật-Hàn đã loại nhau khỏi danh sách của cả hai trong bối cảnh tranh cãi kéo dài hàng thập kỷ liên quan đến lao động cưỡng bức thời chiến. Căng thẳng đã làm dấy lên lo ngại về những nỗ lực do Mỹ dẫn đầu nhằm tăng cường hợp tác để đối phó với các mối đe dọa hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên. Nhậm chức vào tháng 5 năm ngoái, Tổng thống Hàn Quốc cam kết sẽ hàn gắn quan hệ Nhật-Hàn, vốn lạnh nhạt sau nhiều năm. Ông đã đến thăm Tokyo vào tuần trước, lần đầu tiên sau 12 năm với tư cách là nhà lãnh đạo Hàn Quốc. Để giải quyết vấn đề nạn nhân lao động thời chiến, chính phủ Hàn Quốc đã công bố một kế hoạch bồi thường thông qua một quỹ công cộng do các công ty Hàn Quốc tài trợ. Dù kế hoạch này được hoan nghênh ở Tokyo, nhưng nó đã vấp phải phản ứng dữ dội từ một số nạn nhân và các nhà lập pháp đối lập Hàn Quốc. Tại hội nghị thượng đỉnh hồi tuần trước, Thủ tướng Nhật Bản Kishida tuyên bố đã đến lúc Hàn Quốc và Nhật Bản vượt qua quá khứ. Mối quan hệ song phương không nhất thiết phải là quan hệ có tổng bằng không, trong đó một bên hưởng lợi, một bên thua thiệt, mà quan hệ đó có thể và nên là đôi bên cùng có lợi.
Thưa quý vị, Reuters dẫn lời một quan chức của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF ngày 21 tháng 3 tuyên bố Sri Lanka sẽ nhận được khoản viện trợ đầu tiên trong 2 ngày tới, trị giá khoảng 330 triệu đô la Mỹ. Các khoản giải ngân tiếp theo sẽ đi liền với các đánh giá diễn ra mỗi 6 tháng. Trước đó, IMF ngày 20 tháng 3 cho biết ban điều hành của tổ chức đã phê duyệt gói viện trợ gần 3 tỷ đô la cho Sri Lanka. Văn phòng Tổng thống nước này thông báo chương trình sẽ cho phép đảo quốc tiếp cận khoản viện trợ tổng thể lên tới 7 tỷ đô la. Đầu năm ngoái, do quản lý yếu kém cùng với các tác động của đại dịch Covid-19, Sri Lanka đã rơi vào tình trạng thiếu ngoại tệ nghiêm trọng để nhập các mặt hàng thiết yếu, đẩy đất nước vào cuộc khủng hoảng tài chính tồi tệ nhất trong 7 thập kỷ. Peter Brewer, trưởng phái đoàn cấp cao về Sri Lanka, châu Á và Thái Bình Dương tại IMF, cho biết tính bền vững của nợ là một trong những tiêu chí chính để IMF phê duyệt một gói cứu trợ cho bất kỳ nền kinh tế nào. Sau khi IMF thông qua gói viện trợ, trái phiếu đô la do Sri Lanka phát hành tăng vọt, với trái phiếu tháng 3 2029 dẫn đầu mức tăng. IMF cho biết trong một tuyên bố, chương trình này dự kiến sẽ xúc tác cho sự hỗ trợ bổ sung từ bên ngoài, với khoản tài trợ từ Ngân hàng Thế giới và Ngân hàng Phát triển châu Á, với số tiền dự kiến là 3,75 tỷ đô la. Trong khi đó, các nước chủ nợ lớn nhất như Trung Quốc, Ấn Độ và Nhật Bản đã đảm bảo hỗ trợ Sri Lanka trong nỗ lực đưa nền kinh tế trở lại đúng hướng. Katrina Rao, chuyên gia kinh tế cao cấp tại Moody's Analytics cho biết, chính sách thắt lưng buộc bụng sẽ mang lại những thách thức ngắn hạn hơn nữa cho người dân Sri Lanka, những người đang phải chiến đấu với lạm phát, nghèo đói gia tăng và tình trạng thiếu hàng hóa và dịch vụ thiết yếu. Cũng là một thông tin kinh tế, theo ông Andrei Kostin, người đứng đầu ngân hàng VTB của Nga, Nga mong đợi sự hợp tác đa dạng hơn với Trung Quốc khi mối quan hệ song phương không giới hạn giữa hai nước đang trên đà phát triển. Trong một cuộc phỏng vấn với mạng truyền hình toàn cầu Trung Quốc CGTN, ông Kostin nói rằng do các lệnh trừng phạt của phương Tây, hoạt động ngoại hối của Nga đã bị hạn chế. Do đó, ngân hàng VTB đang xem xét các loại tiền tệ khác để thay thế hoạt động kinh doanh ngoại hối bằng đồng đô la và euro. Tất nhiên, chúng tôi nên thay đổi rất nhiều chiến lược. Chúng tôi đã là ngân hàng số 1 của Nga tại các thị trường phương Tây. Hiện tại, do không thể tiếp tục hoạt động bằng đô la và euro, nên chúng tôi đang tập trung vào đồng rúp và các loại tiền tệ khác, chẳng hạn nhân dân tệ. Chúng tôi là ngân hàng đầu tiên thực hiện giới thiệu ý tưởng và chương trình thanh toán và quyết toán bằng đồng nội tệ quốc gia, bao gồm cả nhân dân tệ. Và chúng tôi là ngân hàng duy nhất của Nga có giấy phép đầy đủ ở Trung Quốc. Vì vậy, chúng tôi đang làm việc rất chăm chỉ về vấn đề này, và tôi nghĩ rằng có một cơ hội tốt, ông nói với truyền thông Trung Quốc. Ngày 20 tháng 3, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã đến Moscow trong chuyến thăm cấp nhà nước 3 ngày tới Nga, theo lời mời của Tổng thống Nga Vladimir Putin. Phát biểu trước chuyến thăm của ông Tập Cận Bình, ông Kostin với tư cách là một thành viên của phái đoàn Nga, cho biết chuyến thăm gửi một tín hiệu chính trị mạnh mẽ và dự kiến sẽ tạo ra kết quả tốt đẹp. Chính trị là tất cả với các dấu hiệu và biểu tượng. Điều mang tính biểu tượng là sau khi tái đắc cử, Chủ tịch Tập Cận Bình thực hiện chuyến công du quốc tế đầu tiên tới Nga. Điều đó phản ánh mối quan hệ đối tác không giới hạn của hai nước, người đứng đầu ngân hàng VTB nói thêm. Ông Kostin cũng đặt mục tiêu Nga và Trung Quốc đạt kim ngạch thương mại hàng năm trị giá 500 tỷ đô la Mỹ. Đây là một mục tiêu rất tham vọng khi thương mại song phương đã đạt khoảng 190 tỷ đô la vào năm 2022, sau khi tăng 34,3% so với năm trước. Reuters đưa tin Bộ Văn hóa Singapore vừa thông báo sẽ điều tra một dự án tái chế giày sau khi hãng tin Reuters đăng tải tin tức cho thấy số giày được chuyển cho dự án không hề được tái chế. Tập đoàn hóa dầu Dow Inc. của Mỹ và cơ quan Sport Singapore đã cam kết là số giày không còn sử dụng sẽ được dùng để làm thành sân chơi và đường chạy bộ. Tuy nhiên, qua một cuộc điều tra có sử dụng thiết bị giấu kín, số giày mà Reuters gửi đến dự án tái chế đã không sử dụng đúng mục đích mà thay vào đó là chuyển đến bán lại ở Indonesia. Theo Reuters, điều này đã chống lại lệnh cấm của chính phủ Indonesia năm 2015 nhằm mục tiêu giữ sạch môi trường và bảo vệ ngành công nghiệp dệt may của quốc gia. Sau khi Reuters công bố thông tin, tập đoàn Dow và Sport Singapore đã mở cuộc điều tra và kết thúc hợp đồng với York Impact, một công ty xuất khẩu dệt may của Singapore. Công ty này chịu trách nhiệm thu thập những đôi giày đem đi tái chế. Bộ trưởng Văn hóa và Cộng đồng Singapore Yao Edwin nói trước Quốc hội rằng vấn đề này là hệ quả của một hệ thống quản lý lỏng lẻo. Ông thông báo các cuộc kiểm tra phải được thực hiện thường xuyên và các công ty thu gom giày hay mặt hàng dệt may cũng không được phép thực hiện thu mua lại. Quá trình thu gom giày tái chế phải được siết chặt. Phía Indonesia cho biết họ sẽ quản lý chặt chẽ các khâu kiểm tra hải quan để ngăn chặn những đợt nhập khẩu giày đã qua sử dụng. Ở Mexico, hàng nghìn người đã đến tàn tích Teotihuacan để cầu nguyện và đón tiết xuân. Đây là một trong những nghi lễ cổ xưa của quốc gia Bắc Mỹ này được duy trì cho đến ngày nay. Những người hành hương trong trang phục truyền thống màu trắng đã leo lên kim tự tháp mặt trời cao chót vót. Họ hướng hai tay về phía mặt trời, hứng lấy những tia nắng đầu tiên trong ngày,
Những người dân tin rằng năng lượng của mặt trời và của vũ trụ sẽ được thẩm thấu vào cơ thể họ qua đôi bàn tay, qua đó giúp họ khỏe mạnh suốt một năm. Một sinh viên đến từ Colombia tên là Jelly Van Ket tham gia lễ hội đón xuân chia sẻ rằng việc đến đây và tìm hiểu về lịch sử, về thế giới của chúng ta thật sự rất tuyệt vời. Tôi cảm thấy rất vui và vô cùng hào hứng. Kim tự tháp mặt trời tại Teotihuacan, Mexico là kim tự tháp lớn thứ 3 trên thế giới và cũng là nơi diễn ra các nghi thức truyền thống kể từ khi được xây dựng cách đây khoảng 2.000 năm. 2 lần trong một năm, vào ngày 20 hoặc 21 tháng 3 và ngày 22 hoặc 23 tháng 9, mặt trời sẽ chiếu thẳng vào đường xích đạo. Vào những ngày này, độ dài ngày và đêm gần như bằng nhau. Trong đó, theo quan điểm phương Tây, 20 hoặc 21 tháng 3, tức là xuân phân, là thời điểm giao thoa giữa mùa đông và mùa xuân. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nổi bật nhất về tình hình thế giới ở những bản tin tiếp theo. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.